Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu từ nhóm vào bếp cùng Diễm Na Uy. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức món bánh đúc mặn kiểu của người Hoa. Bánh này thì làm cũng đơn giản lắm ha. Mình pha bột làm sao để cho bánh để 2 ngày vẫn mềm ngon luôn. Và mình làm nhân để ăn chung bánh đó, thiệt là thơm. Thì cách làm như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh đúc này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị cái củ cải trước. Diễm có 100g củ cải muối ngọt. Diễm dùng hiệu này nha. Diễm thấy là mình dùng cái củ cải muối ngọt này á, nó ít bị mặn và thời gian mình ngâm nó cũng nhanh hơn là mình dùng cái củ cải mặn. Và khi mà mình xào lên á, nó có cái vị ngọt rồi, mình cũng không cần phải nêm đường. Và Diễm mua cái loại này á, nó cắt ra như vậy á, thì mình ngâm cũng nhanh. Mình cho nước ở nhiệt độ phòng vào và mình ngâm trong khoảng từ 2 tới 3 tiếng á, thì Diễm thấy mình có thể mang mình đi xào nhân được. Còn nếu mà mình dùng cái củ cải muối mặn á, thì phải ngâm ít nhất qua đêm á, thì Diễm thấy nó mới nhả hết mặn. Trong thời gian này thì mình cũng đi làm bột nha. Diễm có 300g bột gạo tẻ nè. Diễm dùng hiệu này, bột gạo tẻ tức là bột gạo thường đó, nhưng mà mình sẽ ngâm nước, mình bỏ cái phần nước trong đi vài lần, giúp cho cái bột nó sẽ mềm nó dai hơn. Đó, bột gạo thường là bột gạo này. Nếu mà mình dùng bột gạo này cũng được, nhưng mà cái bánh nó sẽ không có mềm dai như là mình dùng bột gạo tẻ. Diễm cho thêm vào 40g bột năng. Diễm dùng hiệu của Thái Lan nha, mình dùng hiệu nào cũng được. Và những món bánh của người Hoa đó thì thường có thêm bột tàn mì. Mình cần 50g. Bột tàn mì á, thì nếu mà ở Na Uy á, thì mình mua ở trong tiệm Việt nha. Nếu mà mình không có bột tàn mì thì mình có thể thay bằng tinh bột bắp, nhưng mà tất nhiên cái kết cấu cái bánh nó sẽ khác hơn. Mình cho vào đây 450ml nước ở nhiệt độ phòng, tức là không nóng cũng không lạnh. Rồi bây giờ mình khuấy cho bột nó đều nha. Thường mình dùng những cái bột gạo xay sẵn như vậy nó sẽ rất dễ có cái mùi chua hoặc là mùi bột rất là nặng. Nếu mà mình không quen á, thì mình có thể cho nhiều nước vào, sau đó mình ngâm, mình đợi cho cái bột nó lắng á, mình bỏ cái phần nước trong đi. Thì sau khi mà bỏ phần nước trong đó, mình sẽ thêm nước vào, làm sao cho tổng cộng cái lượng nước và bột là 840g là đủ. Diễm thì Diễm thấy mình làm cái cách này á, cái bột nó cũng thơm rồi, nên Diễm không có tẻ nước như vậy. Cái này là tùy mình lựa chọn nha. Mình khuấy cho bột nó mịn và nó đều như vậy, thời gian khoảng 1 tới 2 phút ha. Sau đó mình sẽ để ở đây cho bột nó nghỉ 2 tiếng, rồi mình mới mang mình đi đổ bánh, thì cái bột nó sẽ dai, nó ngon hơn. Trong thời gian này á, thì Diễm đi làm cái dầu hành. Diễm có 50g hành tím mình cắt lát, cái độ dày nó khoảng 1mm nha. Cho hành vào trong một cái nồi nhỏ. Diễm cho thêm vào 100ml dầu ăn nha. Hoặc là mình có thể cho làm sao mà dầu nó ngập cái hành là được. Bắt lên bếp á, thì mình cứ để cái lửa trung bình, cho dầu nó sôi nhẹ như vậy. Thì cái hành khi mà mình phi xong á, nó sẽ giòn và giòn được lâu hơn. Thỉnh thoảng á, mình tới mình đảo nhẹ ha. Và khi mình thấy á, một vài miếng hành nó chuyển sang cái màu vàng á, thì mình đảo thiệt là đều nha. Như vậy cho hành nó vàng đều. Và mình thấy á, cái màu hành vừa chuyển sang màu cánh gián á, là mình nhắc khỏi bếp. Mình đổ liền ra một cái rây, rồi mình tơi hành ra như vậy. Mình để nguội thì hành giòn rụm luôn. Bột sau khi mà Diễm đã để nghỉ được 2 tiếng rồi, mình dùng cái phúi lòng đó, mình sẽ khuấy nhẹ bột lên nha. Tại vì lúc này á, bột nó cũng lắng ở dưới đó, mình khuấy đều như vậy để khi mà mình cho nước vào nó sẽ được đều hơn. Nước cho vào bột lúc này á, thì mình sẽ dùng nước sôi nha. Bình nước này của nhà Diễm á, thì Diễm nấu vừa đủ 1250ml nước luôn. Nếu mà mình không có cái bình nước này thì mình cứ nấu một cái nồi nước sôi nha. Khi nước vừa sôi đó, thì mình sẽ khuấy bột lại thêm một lần nữa. Rồi mình từ từ mình cho cái nước sôi vào. Cái này là Diễm giữ nguyên cái thời gian mà Diễm cho nước luôn á. Lúc mà mình khuấy á, thì mình sẽ thấy cái bột nó loãng. Nhưng mà sau khi mà mình cho nước xong đó, mình khuấy thêm chừng 10 giây thì cái bột này nó sẽ đặc lại. Như vậy á, giúp cho khi mà mình đổ bánh á, nó không có bị lắng bột và cái bánh nó sẽ được đều, nó dai, nó mềm ngon hơn. Cái công thức bánh này á, thì Diễm được vợ chồng anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn rất là nhiều luôn. Đó, như mình thấy bây giờ nó đang loãng nha. Và mình khuấy thêm chừng 10 giây nữa thì bắt đầu nó sẽ đặc lại nè. Lúc này ở trên cái mặt của bột á, nó sẽ có những cái bọt nhỏ, thì mình cứ khuấy thiệt là đều ha.
cho tới khi mà mình thấy bột nó mịn và nó không còn cái bọt này nữa. Công thức bột này á, mình để bánh ở nhiệt độ phòng á, 2 ngày vẫn mềm ngon lắm luôn. Với cái công thức này á, nếu mà nhà mình ít người á, thì nó hơi nhiều, cho nên là mình làm á, mình có thể cất vào trong tủ đông đá nha. Khi mà ăn á, mình lấy ra mình hâm nóng lại là ngon. Đó, mình nhìn ở đây, bây giờ bắt đầu bột nó mịn nè và nó sệt lại. Để cho bột nó có cái vị á, thì Diễm sẽ nêm thêm vào đây 1/2 muỗng cà phê muối là 3 gram. Rồi mình khuấy cho muối nó tan đều trong bột nha. Sau khi khuấy tan rồi thì mình lấy cái dầu hành hồi nãy mình làm đó, mình cho vào đây 2 muỗng canh. Mình dùng cái dầu hành á, thì giúp cho cái bột nó thơm hơn rất là nhiều. Rồi mình cũng khuấy cho dầu nè, nó hòa đều vào trong cái hỗn hợp bột. Mình không còn thấy dầu nữa nha, bột nó thiệt là mịn. Và mình đi đổ bánh liền luôn. Thì tùy mình thích ha, mình có thể đổ trong một cái khuôn lớn. Còn Diễm thì Diễm đổ trong những cái khuôn nhỏ như vậy. Khi mà mình lấy ra mình ăn rất là tiện và mình cũng không cần phải mất công mình cắt cái bánh đó. Cái bột này Diễm thấy rất là dễ. Mình dùng cái khuôn silicon hoặc là mình dùng cái chén á. Khi mà mình đổ bánh xong mình lấy ra cũng dễ dàng, nó không hề bị dính. Mình cũng không cần phải làm nóng khuôn trước. Mình dỗ nhẹ như vậy cho cái mặt bánh nó được mịn hơn, tại vì cái bột này nó hơi đặc đó. Rồi mình bắt một cái chảo nước sôi nha. Nước sôi sùng sục thì mình sẽ để cái xửng bánh lên mình hấp. Mình hấp bánh ở lửa trung bình trong khoảng thời gian từ 15 cho tới 18 phút đối với cái lượng bột trong cái khuôn cupcake như vậy nha. Trong thời gian này thì Diễm đi chuẩn bị tiếp cái phần nhân. Diễm có ở đây là 50 gram tôm khô. Tôm khô thì mình nên chọn cái tôm mà nó to thì khi mà mình làm nó sẽ ngon hơn. Và mình cho nước sôi vào, mình ngâm tôm khô khoảng 20 phút thì tôm khô nó mềm, mình đi làm nhân nó sẽ ngon hơn. Bánh này là Diễm hấp được 16 phút nè. Và khi mà mình mở bánh ra, mình sẽ thấy bánh nó chuyển sang cái màu trong, hoặc là cái bột mình nhìn giống như là nó hơi phồng lên á, như vậy thì cái bánh nó mới chín kỹ. Bánh này vừa hấp chín xong thì mình sờ và mình thấy nó rất là mềm và nó dính trong cái khuôn lắm nha. Mình phải để cho cái bánh nó nguội hoàn toàn. Lúc đó thì bánh nó tự tróc khỏi cái khuôn, mình lấy ra rất là dễ dàng luôn. Diễm để ở đây cho bánh nguội ha, mình đi làm tiếp cái phần nhân. Củ cải đó, sau khi mà Diễm ngâm cái này trong khoảng 3 tiếng nè thì nó đã mềm và nó nở ra như vậy. Bây giờ mình mang cái củ cải này, mình vắt, mình rửa lại 2-3 lần nước nha. Lúc mà mình rửa, mình vắt xong mình có thể ăn thử, mình thấy nó không còn cái vị mặn nữa, nó chỉ ngọt nhẹ thôi. Như vậy thì Diễm thấy lúc mà mình làm nhân nó mới ngon, nó không có bị mặn. Để cho nhanh thì Diễm dùng cái máy xay này để Diễm xay cái củ cải. Nếu mà mình không có máy xay thì mình cứ cắt nhỏ cái củ cải này ra thôi. Mình xay làm sao cho cái củ cải này nó vừa nhuyễn là được, đừng có nhuyễn quá ăn cũng không có ngon. Đó, để Diễm quay gần cho mình xem. Đó, mình xay như vậy. Rồi bây giờ mình cho cái củ cải này ra cái chén ha, để mình dùng tiếp cái máy xay này, mình xay tôm khô luôn. Tôm khô Diễm ngâm được 20 phút thì nó đã nở mềm như vậy. Mình bỏ cái nước này đi. Và tôm khô thì mình không cần phải rửa lại nha. Đó, mình để cho nó ráo nước tí xíu. Rồi mình cho vào trong cái máy xay này, mình xay luôn. Tôm khô thì mình xay làm sao cho cái tôm nó tơi ra. Như vậy lúc mà mình xào chung với củ cải nó hòa đều hơn và mình ăn nó rất là thơm. Đó, Diễm xay như vậy. Rồi bây giờ mình bắt một cái chảo lên bếp đó, mình lấy cái lượng dầu hành hồi nãy mình phi còn lại đó, mình cho vào là 2 muỗng canh. Diễm có thêm ở đây là 20 gram hành tím mình băm nhuyễn ha. Rồi bây giờ mình để cái lửa trung bình và mình phi cái hành tím này lên cho nó thơm. Phi thơm và hơi vàng luôn nha, như vậy mới ngon. Đó, khi mà mình thấy nó vừa chuyển sang cái màu vàng nhạt như vậy thì mình lấy tôm khô vừa xay đó, mình cho vào. Và bây giờ mình sẽ xào cái tôm khô này trước, xào cho tôm khô nó săn lại và nó thiệt là thơm á. Nó ráo như vậy thì mình mới lấy cái củ cải đó mình cho vào. Mình vẫn giữ lửa trung bình nha, mình đảo đều
cho củ cải và tôm khô nó đều với nhau. Rồi mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh dầu hào. Tiếp tục mình để lửa trung bình và mình đảo cho dầu hào nó thấm đều vào trong tôm khô và củ cải. Sau đó Diễm sẽ cho thêm vào đây 100 ml nước nha. Như vậy á, để mình rim cho cái củ cải và tôm khô nó được mềm, nó không có bị khô. Mình đảo đều ha. Khi mà mình thấy nước nó thấm đều hết thì mình tiếp tục mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê hắc xì dầu. Hắc xì dầu và cái dầu hào á, thì Diễm dùng hiệu của Ly Kum Ki ha. Nếu mà mình không có hắc xì dầu thì mình nêm nước tương, nhưng mà cái vị của hắc xì dầu và nước tương nó hơi khác nha tí xíu, và cái màu hắc xì dầu nó cũng đậm, làm cho cái nhân nó đẹp hơn. Mình đảo cho thiệt là đều nha. Rồi mình nêm tiếp vào đây 1/2 muỗng cà phê tiêu. Mình đảo đều thêm khoảng từ 30 cho tới 60 giây nữa. Vậy là mình đã xào xong cái phần nhân. Nhân này á, thì khi mà mình ăn nó sẽ có cái vị ngọt nhẹ và hơi mặn thôi, chứ không phải đậm đà nha. Để khi mà mình ăn chung với bánh đó, mình sẽ kết hợp thêm với tương ớt và nước tương hoặc là nước mắm nếu mà mình thích. Đây là bánh mà Diễm đã để nguội rồi nè, để Diễm gỡ ra cho mình xem, rất là dễ dàng luôn. Và bánh đó mình làm đúng là lúc mà mình cầm lên nó mềm nè, nó mịn và nó dai như vậy nè. Rất là ngon. Mình để 2 ngày mình bọc kín lại nó cũng không hề bị cứng. Và với cái cách pha bột này Diễm thấy cái bột nó cũng thơm, nó không có bị hôi cái mùi bột. Khi mà ăn thì mình có thể trình bày ra một cái dĩa lớn như vậy nếu mà mình muốn đãi khách ra, hoặc là mình múc từng phần ra, mỗi phần một cái bánh cũng được. Rồi mình cho nhân và mình cho hành phi. Thì như Diễm nói đó, bánh này khi mà mình ăn thì mình sẽ ăn chung với lại tương ớt và nước tương. Nước tương mình có thể cho thêm tỏi vào, hoặc là mình ăn với lại cái nước mắm chua ngọt của Việt Nam cũng rất là ngon luôn. Và cái rau thơm ăn kèm thì Diễm thấy mình nên ăn chung với ngò, hợp cái vị lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.